Doãn ca, suýt chút nữa là em không về được rồi. Ở đất hồi trình này ai làm gì được cậu chứ? Doãn ca, chúng ta là anh em mười mấy năm rồi, cùng vào sinh ra mất bao nhiêu lần. Em có bao giờ lừa anh đâu. Cô em này nói gì đi chứ? Có 3 chiếc xe địa hình độ lại đang hướng về làng mình. Trong nước không có mẫu xe này, treo biển số tạm thời. Em theo dõi bọn họ một lúc, một chiếc binh khí quân dụng thò ra từ cửa sổ xe. May mà em chạy nhanh, chắc là bọn họ nhắm vào anh đấy. Doãn ca, chuyện đó đã qua 6 năm rồi. Anh cũng nên ra ngoài đi lại chút đi. Cơm còn nóng đấy, đi ăn đi. Đã 6 năm rồi, cuối cùng vẫn bị người ta tìm thấy. Luyện ngục trần gian của 6 năm trước, liệu có lại khiến bản thân phải trải qua lần nữa? Dẫu có tìm thấy thì đã sao? Tôi đã bị thương rồi. Con chim này trông tinh danh nhỉ, chòm nông trên đầu trông cứ như vương miện ấy, đồ rùa rụt cổ. Ha ha ha, sao ngươi lại mắng người ta là đồ rùa rụt cổ chứ? Ngươi chỉ biết nói mỗi câu đồ rùa rụt cổ thôi à? Còn biết nói gì khác không hả đồ rùa rụt cổ? Bát gia, mời ngài dùng kẹo mút. Nghe danh ngài bình sinh rất thích. Kẹo mút 8 dấu cộng 1. Lần này tôi đi hơi vội, kẹo mút chỉ mua được loại này là tạm ổn. Còn 8 dấu cộng 1 thì không cách nào mang theo được. Mong ngài lượng thứ. Đây thật sự chỉ là một con chim thôi sao? Câu vậy mà cũng biết đến ta. Trong giới thợ săn, ai mà không biết đại danh lừng lẫy của bát gia chứ? Ngài đã để lại quá nhiều huyền thoại rồi. Trong giới thợ săn, ta chưa từng thấy người đàn bà này. Tôi có một người đồng nghiệp từng có duyên gặp mặt bát gia một lần. Biết hôm nay tôi sẽ tới đây, kiến trúc tiên sinh và ngài đã đặc biệt dặn dò tôi phải hầu hạ bát gia thật tốt. Dùng đi, kẹo mút ngon thế này đã bóc vỏ rồi. Không dùng thì phỉ lắm. Người đàn bà này, cô rất hiểu chuyện đấy. Đa tạ bát gia đã khen ngợi. Xem ra cô đã nắm rõ lai lịch của tôi rồi. Nói đi, tốn công sức với tôi như vậy là vì chuyện gì? Tôi tên Cố Thanh Phong, là người phụ trách khu vực châu Á của Hội Nghiên cứu Sinh vật Quốc tế. Hội Nghiên cứu Sinh vật Quốc tế của chúng tôi là một tổ chức phi lợi nhuận quốc tế, chuyên nghiên cứu và phát triển ứng dụng trong phạm vi toàn thế giới về các sinh vật kỳ dị. Người đi cùng tôi đây là Lý Tử Mộc, đội trưởng đội hành động khu vực châu Á. Mùi vị này là nó. Doãn ca, chuyện này không thể nào chứ? Vốn dĩ là không thể, nhưng giờ có lẽ chính là nó. Hơn nữa mùi vị vẫn còn rất mới. Thứ này rời khỏi bản thể không quá 1 tháng. Nó vậy mà vẫn còn sống. Không phải nó đang ngôn vô ích. Thứ này các người phát hiện ở đâu? Vùng Viễn Đông Liên bang Đức, bờ Bắc Hắc Giang của nước ta. 2 tuần trước, tại một ngôi làng cách phía Bắc Hắc Giang hơn 20 km, có 182 người mất tích, trong đó có 73 người gốc Hoa. Khi cảnh sát Đức khám nghiệm hiện trường, đã phát hiện dấu vết bò trườn của sinh vật khổng lồ. Sau khi tìm thấy chiếc vảy này tại hiện trường, cảnh sát đã truy tìm dấu vết hung thủ ở nhiều nơi. Đến Hắc Giang thì dấu vết biến mất hoàn toàn. Hắc Giang là đường biên giới giữa nước ta và Nga. Cảnh sát Nga không tiện điều tra. Hơn nữa chuyện này liên quan đến sinh vật kỳ dị, cho nên chính phủ Nga đã báo cáo lên Hội Nghiên cứu Sinh vật Quốc tế. Hy vọng chúng tôi đứng ra điều tra vụ này. Chuyện này đã thu hút sự quan tâm cao độ từ phía Hội Nghiên cứu. Bởi vì dừng lại, ý cô là chiếc vảy này xuất hiện gần Hắc Giang. Đúng vậy, sao có thể chứ? Làm sao tôi có thể không nhận ra chiếc vảy này? 6 năm trước tôi theo cha lên Cồn Lôn, đã tận mắt nhìn thấy chủ nhân của nó. Đó là sinh vật kỳ dị khổng lồ nhất tôi từng thấy. Lúc đó nó đang tắm mình trong thiên lôi, giống như đang độ kiếp. Rõ ràng đã mất rồi, sao có thể vẫn còn sống được? Vậy Cố Thanh Phong tiểu thư đến đây lần này là muốn mời tôi làm gì? Đương nhiên là để bắt giữ sinh vật kỳ dị này rồi. Trong giới thợ săn, ai mà chẳng biết Trúc tiên sinh là cao nhân trong lĩnh vực này. Bắt giữ, nếu các người hoàn toàn là dân ngoại đạo, nói ra 2 chữ bắt giữ thì còn có thể chấm trước. Nhưng Hội Nghiên cứu Sinh vật Quốc tế các người chắc không phải dân ngoại đạo chứ? Đối mặt với thứ đó, giữ được một mạng đã là tốt lắm rồi. Chúng tôi tuyệt đối tin tưởng vào năng lực của Trúc tiên sinh. Được rồi, đã các người tin tưởng tôi cũng nói thẳng luôn. Tôi có thể phá lệ tái xuất lần này, nhưng cái giá là 10 triệu, và bất kể nó mất hay còn. 10 triệu, này cậu em, cậu đang sư tử ngoạn đấy à? Cậu có biết không, đội ngũ lính đánh thuê tinh nhuệ của tôi, 3 tiểu đội tổng cộng 15 người, đều đã ký hợp đồng sinh mệnh. Nhiệm vụ lần này cũng chỉ nhận có 10 triệu. 10 triệu tệ này, coi như là tiền bán mạng của 15 người chúng tôi đấy. Chỉ một mình cậu mà cũng dám đòi 10 triệu sao? Ý tôi nói là đô la Mỹ, số tiền lớn thế này, thẩm quyền của tôi không đủ. Xin Trúc tiên sinh đợi một lát. Tôi phải xin chỉ thị của cấp trên. Tôi vừa gia nhập hội nghiên cứu chưa lâu. Cố Thanh Phong không chỉ là tiến sĩ Harvard, gia thế chắc chắn không đơn giản, nhưng gã thầy giáo là nghèo khổ này vừa mở miệng đã đòi 10 triệu đô la. Vậy mà cấp trên lại có khả năng đồng ý. Đội quân đánh thuê 15 người của tôi, hóa ra còn không bằng một mình hắn. Trúc tiên sinh, tôi đã xin chỉ thị rồi. Ý của cấp trên là dùng mức giá này để mời Trúc tiên sinh ra tay, thật sự là vẫn còn hơi khiêm tốn. Chỉ là hội nghiên cứu của chúng tôi là tổ chức phi lợi nhuận, nguồn vốn có hạn. Anh xem thế này được không? Bắt sống là 10 triệu đô la. Nếu không thì 8 triệu đô la, đặt cọc trước 30%, không phải chứ? Cấp trên thật sự đồng ý sao? Tôi thay mặt Hội Nghiên cứu Sinh vật Quốc tế, cảm ơn Lâm tiên sinh đã trượng nghĩa giúp đỡ. Không cần khách sáo vậy đâu, cứ quyết định thế đi. Tôi cần chuẩn bị chút đồ, không vội, chúng tôi đợi anh. Anh ấy đang làm gì vậy? Dùng xi dâu là thượng phẩm để cúng tế binh khí. Cúng tế binh khí? Nhà họ Trúc ở Liệt Môn có thờ phụng một món binh khí thượng cổ. Giai truyền 86 đời, Trúc Ảnh là truyền nhân đời thứ 87.
Chi ra, trông cậy vào sự che chở của ngài. 6 năm trước tôi đã thoát nạn ở Côn Lôn. Hôm nay có tin tới, con súc sinh ở Côn Lôn đó không những chưa mất, mà còn chạy đến Long Giang, đành mời Chi ra đi cùng tôi một chuyến vậy. Con súc sinh đó không nên tồn tại trên đời. Bây đặt thần thần quỷ quỷ, Chi ra chào ngài nhé. Doãn ca, em vào rừng một chuyến, lần này đi không biết bao giờ mới về. Mấy con chim cảnh của em có vài con tính khí nóng này, em sợ chúng đợi không được lại tự đăng xuất nơi vách núi. Em đi khuyên chúng đổi chủ đi, đi, bắt ra là anh em tốt. Chỉ là hơi phiền, lát nữa tôi ngồi xe nào? Ngồi cùng xe với tôi, nhưng xin hãy phiền phức một chút, tháo hết ghế sau của chiếc xe đó ra đi. Tháo ghế sau làm gì? Để đặt chiếc hộp sau lưng tôi. Thứ này của anh được đóng gói kỹ thế này, buộc lên giá nóc xe là được rồi mà. Lần này số lượng xe được cấp phép nhập cảnh rất hạn chế, người đã ngồi chật kín rồi. Tháo ghế đi thì anh định để người của tôi ngồi đâu? Thứ này tôi phải mang theo bên mình. Tôi không đồng ý, đội trưởng Lý. Chúng ta nghe theo sự sắp xếp của Trúc tiên sinh. Cấp trên đã nói rồi, chỉ cần mời được Trúc tiên sinh thì đội ngũ này sẽ lấy Trúc tiên sinh làm đầu. Mọi chuyện đều nghe theo anh ấy. Cô là cấp trên, cô nói sao thì là vậy. Mọi người giúp một tay tháo hết ghế sau của xe này ra. Anh em vốn ở xe này thì sang xe khác ngồi trên Trúc tí. Không ngờ anh lại có uy thế như vậy. Cậu ấy tên Thanh Y, là đội phó đội hành động khu vực châu Á của chúng tôi. Cậu ấy là chuyên gia trang bị công nghệ của chúng tôi đấy. Chào Trúc lão sư, những người này là ai vậy? Trúc lão sư, anh sắp đi xa sao? Lần này Trúc lão sư đi bao lâu thế? Có ảnh hưởng đến việc học của con nhà tôi không? Cái đám díu dít này bao giờ mới xong đây? Ra khỏi núi còn mất hơn 7 tiếng nữa đấy. Chuyện thường tình thôi. Kiên nhẫn chút đi. Hai người các cậu mau khiêng cái hộp này lên xe đi. Cái thứ đen thui này trông cứ như một cỗ quan tài bên cạnh, thấy mà phát khiếp. Các cậu chưa ăn cơm mà, đứng dậy cho tôi, đừng làm mất mặt, để tôi. Đội trưởng Lý cần giúp không? Tấm lòng xin nhận. Để tôi làm cho. Người anh gầy gò thế này mà sao sức lực lớn vậy? Với lại trong cái hộp này đựng thứ gì thế? Sau này cậu sẽ biết thôi. Sao thế Doãn ca? Cuối cùng em vẫn nói dối họ. Nói rằng em sẽ quay lại, chúng ta còn quay lại không? Tạm biệt nhé. Bay mệt rồi mà cũng không cho nghỉ. Cái đường hỏng này sốc chết người ta mất. Cố chịu một chút, đến tỉnh Xuân Ninh ổn định chỗ ở xong, sẽ tìm cho người một khu rừng để kiếm ăn. Đừng làm phiền Trúc tiên sinh nghỉ ngơi. Tìm khu rừng gần đây mà kiếm ăn đi. Ngoan ngoãn chút, đừng có chạy lung tung. Biết rồi. Cuối cùng cũng được ra ngoài hít thở không khí. Lý đội qua đây ngồi chung đi. Vị này là nhà khoa học trưởng của Hội Nghiên cứu Sinh vật Quốc tế, giáo sư Tần Thiên Tỷ. Còn đây là học trò của ông ấy, tiến sĩ Bạch Hạc Miên, nhà sinh vật học trẻ hàng đầu trong nước. Giáo sư, tiến sĩ, vị này là người dẫn đoàn trong hành động lần này. Trúc ảnh, Trúc tiên sinh, ngưỡng mộ đại danh Trúc tiên sinh đã lâu. Không ngờ anh lại trẻ tuổi như vậy, đúng là hậu sinh khả úy. Tôi chỉ là một nghiên cứu sinh nửa mùa thôi, so sánh được với sự chuyên nghiệp của hai vị. Dự án khảo sát khoa học sinh vật chưa xác định tại Hắc Giang lần này, do giáo sư Tần và tiến sĩ Bạch toàn quyền phụ trách. Họ đặc biệt đợi ở đây để hội quân cùng chúng ta và cùng xuất phát. Hai vị cũng định vào rừng đến Hắc Giang sao? Dĩ nhiên là phải đi rồi. Chúng tôi dựa vào chiếc vảy của sinh vật chưa xác định đó, đã hoàn thành nghiên cứu sơ bộ. Đây là một kỳ tích sinh vật học tầm cỡ thế giới. Tiểu Bạch, nói cho Trúc tiên sinh nghe về những phát hiện nghiên cứu cụ thể đi. Dựa trên tính toán tỷ lệ của chiếc vảy, kích thước của sinh vật này cực kỳ khổng lồ. Trọng lượng ước tính có thể đạt tới hàng trăm tấn, tương đương với loài sinh vật biển lớn nhất hiện nay là cá voi xanh. Cá voi xanh dựa vào sức nổi của nước biển để nâng đỡ cơ thể, nhưng đây lại là sinh vật thuần túy trên cạn, dưới tác động của trọng lực mặt đất, làm sao trọng lượng trăm tấn có thể duy trì cấu trúc cơ thể ổn định. Đây hiện là bí ẩn sinh vật học lớn nhất. Thứ hai, độ cứng của chiếc vảy này lên tới cấp 9/5, gần như kim cương, thu về độ cứng cấp khoáng thạch đồng vi, chưa từng phát hiện đặc tính tương tự trên cơ thể sinh vật nào. Điều này cũng tạm thời giải thích được cho nó khả năng chịu đựng cơ thể mạnh mẽ. Cuối cùng là kết quả giải mã gen. Chuỗi gen của nó có độ tương đồng tới 97% với loài chăn khổng lồ Ta Tân cổ đại, nhưng kích thước lại vượt xa loài chăn đó. Tuổi thọ ước tính có thể vượt quá 1000 năm. Trúc tiên sinh, đây là kỳ tích sinh vật nghìn năm có một. Tôi và cố vấn đã dành cả đời để nghiên cứu, tuyệt đối không thể bỏ lỡ cơ hội tận mắt chứng kiến thực thể sống. Chúng tôi biết chuyến đi này cực kỳ nguy hiểm, dù cho có anh dẫn đoàn, nhưng bắt sống vẫn là việc cực kỳ khó khăn, rủi ro khôn lường. Nhưng chính vì vậy, chúng tôi mới phải đích thân có mặt để chứng kiến, có thể tận mắt thấy kỳ tích sinh vật học này. Dẫu có nằm lại nơi rừng sâu, tôi cũng không còn gì hối tiếc. Tôi mang Tiểu Bạch đi cùng, chính là muốn bảo vệ thế hệ trẻ trước hiểm nguy. Cái thân già này của tôi sẽ đứng ở tuyến đầu là được. Tôi đồng ý. Trúc tiên sinh không thuộc về hội nghiên cứu, tôi không có quyền can thiệp vào lựa chọn của anh ấy. Nhưng tôi là đội trưởng đội hành động khu vực châu Á của hội, có quyền quyết định tư cách nhân sự tham gia đội. Hai vị là học giả nghiên cứu khoa học, nhiệm vụ chính là ở lại căn cứ để nghiên cứu. Mạo hiểm vào rừng chỉ tổ gây thêm phiền phức. Lý đội trưởng, anh đang đảo lộn gốc ngọn rồi. Tôi là chuyên gia trưởng của hội nghiên cứu, thành viên của hội đồng nguyên lão. Chức vụ đội trưởng châu Á của anh vốn là do tôi bổ nhiệm. Vậy thì giờ ông cách chức tôi luôn đi. Cái cúc tức này tôi chịu đủ rồi. Các người chỉ cần khua môi múa mép là quyết định vào rừng, nhưng cuối cùng lại là chúng tôi phải lấy tính mạng anh em ra để phục vụ cho sự cố chấp của các người, chi ra hàng chục triệu thù lao. Vẻ ngoài thì cao ngạo, thực chất là một dịch vụ bảo vệ của chúng tôi. Tính mạng con người chưa bao giờ là món hàng có thể định giá bằng tiền. Lý đội trưởng, mọi sinh mệnh đều bình đẳng vô giá, trách nhiệm không phân cao thấp. Các anh có trách nhiệm hộ tống, chúng tôi có sứ mệnh nghiên cứu. Nếu anh khẳng định chúng tôi là gánh nặng, chúng tôi có thể tự mình vào rừng, không cần đội ngũ của anh bảo vệ. Mọi người đều có chung mục tiêu và đều đã sẵn sàng tâm lý đối mặt với rủi ro. Chi bằng hãy hợp tác vui vẻ. Có Trúc tiên sinh ở đây, chắc chắn sẽ hóa nguy thành an. Đúng không Trúc tiên sinh? Tôi chỉ nhận tiền làm việc thôi, tranh chấp nội bộ không liên quan đến tôi. Tôi ăn xong rồi, lên lầu đây. Doãn ca, mấy cái cây trong thành phố đều phun thuốc trừ sâu cả. Em suýt chút nữa là bị trúng độc rồi. Đúng là hố người mà. Nếu ngươi trúng độc thật thì ta lại được yên thân vài ngày.
Chúng ta đã nhận việc rồi. Sau tối nay hãy ngoan ngoãn đi, đừng có chạy lung tung nữa. Học được rồi, biết rồi. Lúc nãy ở nhà hàng cãi nhau em đều nghe thấy cả. Cái gã to xác Lý Tử Mộc đó đúng là không biết điều. Sao lại nói vậy? Hai cái ông một sách kia là gánh nặng thì ai cũng thấy rõ. Nhưng Lý Tử Mộc cùng với mười mấy người của hắn cũng chẳng khá hơn là bao. Toàn là gánh nặng. Em biết Doãn ca anh lời chấp nhặt thôi. Chăn một con cừu cũng là chăn, chăn một đàn cừu cũng là chăn. Theo em thấy, cái việc này chẳng cần đến nhiều người thế đâu. Hai ta ra tay là giải quyết gọn nhẹ. Cùng lắm thì dắt theo Cố Thanh Phong. Cô ta biết điều, biết chừng mực, trông cũng thuận mắt. Cái đồ nhỏ mọn này học đâu ra thói kiêu ngạo thế hả? Doãn ca lợi hại như vậy, em đi theo anh. Nếu không kêu một chút thì chẳng phải làm mất mặt anh sao? Bình thường nghịch ngợm bốc phét thì không sao, nhưng khi thực sự đối đầu với thứ đó thì phải hết sức thận trọng. Tuyệt đối đừng lơ là, cứ yên tâm đi. Hai ta là anh em vào sinh ra mất, em có bao giờ làm hỏng việc đâu. Trúc tiên sinh, bắt ra, sáng sớm đã không tìm thấy gì để ăn à? Khách sạn này điều kiện bình thường, bánh ngọt không được tinh tế cho lắm. Ngài đừng chê nhé. Anh xem, vẫn là cô ta biết cách cư xử nhất. Trúc tiên sinh, tôi đã thuyết phục được Lý đội trưởng rồi. Anh ấy đồng ý để giáo sư Tần và tiến sĩ Bạch cùng đi. Chỉ là không biết phía anh có ngại không? Tôi không quan tâm, hai người này quá cố chấp với chuyên môn của mình. Nhưng cũng chính vì sự cố chấp đó mới có được ngày hôm nay. Chúng ta không đưa họ đi, nhiều khả năng họ sẽ tự lập đội để đi. Lúc đó mới thực sự là đi tìm cái mất, mang theo sẽ an toàn hơn. Trúc tiên sinh đúng là ngoài lạnh trong nóng. Có câu này của anh là tôi hoàn toàn yên tâm rồi. Đừng yên tâm quá sớm, đối thủ lần này lợi hại hơn nhiều so với các người tưởng tượng đấy. Chẳng lẽ Trúc tiên sinh, anh đã sớm biết về sinh vật chưa xác định này rồi sao? 6 năm trước tôi đã từng giao thủ với nó. Chắc cô cũng từng nghe qua chuyện ở Côn Lôn rồi chứ? Đó là một thảm kịch lớn trong giới thợ săn. Hơn 30 thợ săn tinh anh lên núi. Cuối cùng người sống sót trở về chỉ có mình anh. Cũng chính vì bản hồ sơ năng lực này, hội nghiên cứu mới quyết định mời anh làm người dẫn đoàn cho hành động lần này. Chẳng lẽ sinh vật ở Côn Lôn 6 năm trước, kẻ đã tiêu diệt cả đội ngũ thợ săn, chính là con ở Hắc Giang này sao? Dựa trên tất cả các manh mối hiện tại thì đúng là nó, không sai đâu. Cô có biết bản lĩnh của tôi là do ai dạy không? Dù là gia chủ đời thứ 86 của nhà họ Trúc, Trúc Nhạc Sơn lão tiên sinh, ông ấy chính là thủ lĩnh của liệt môn hiện nay. 6 năm trước cha tôi đã mất ở Côn Lôn. Xin lỗi Trúc tiên sinh, chúng tôi không hề biết chuyện này. Đã chạm vào nỗi đau của anh rồi, không sao. Trận chiến Côn Lôn là bí mật tuyệt đối của giới thợ săn, không công khai. Các người có thể tra ra chút manh mối đã là không đơn giản rồi. Vậy nói như vậy, Trúc lão tiên sinh đã qua đời. Anh hiện giờ chính là thủ lĩnh mới của liệt môn. Liệt môn chưa bao giờ có cái gọi là thủ lĩnh, chỉ là người trong giới nể mặt nhà họ Trúc vài phần. Khi hành động tập thể thì sẵn sàng nghe theo sự điều phối của nhà họ Trúc mà thôi. Hóa ra là như vậy, là tôi nông cạn rồi. Tôi còn nghe nói còn có một tín vật đầu rồng của liệt môn là những ngón cái xương rồng, là biểu tượng quyền uy tuyệt đối của nhà họ Trúc trong liệt môn. Cô nghe ngóng hơi nhiều rồi đấy. Thành thật xin lỗi Trúc tiên sinh, là tôi lỡ lời rồi. Tôi không nên hỏi nhiều. Sở dĩ tôi nói với cô những điều này, tôi sẽ cố gắng hết sức để hoàn thành nhiệm vụ. Tôi biết cô đang rất phấn khích, cảm thấy có tôi ở đây thì mọi chuyện sẽ ổn thỏa. Nhưng cô là người phụ trách thực tế của đội ngũ này, tuyệt đối đừng có tâm lý cầu may như vậy. Tôi chỉ nhận tiền làm việc, không cần phải chịu trách nhiệm cho tính mạng của bất kỳ ai. Cô thì khác, chắc cô hiểu ý tôi chứ. Đa tạ Trúc tiên sinh đã dạy bảo, tôi sẽ ghi nhớ trong lòng. Trúc tiên sinh, trời sáng rồi, mọi người đã tập hợp ở đại sảnh. Mời anh qua hội quân để chuẩn bị xuất phát. Trúc tiên sinh xin hãy chuẩn bị một chút. 1 tiếng nữa chúng ta sẽ xuất phát vào rừng. Xem bộ dạng này của cô, chắc cũng luyện võ vài năm rồi nhỉ? Judo và taekwondo tôi đều đã luyện qua một cách hệ thống. Lâm tiên sinh yên tâm, tôi sẽ không trở thành gánh nặng của đội đâu. Mấy thứ cô luyện đó không có tác dụng gì đâu. Doãn ca, em không dám nữa đâu mà. Đã là lúc nào rồi hả? Mà người vẫn còn không quản nổi bản thân mình, ra ngoài quậy phá cả một đêm, tinh thần hao tổn hết sạch rồi. Nhìn cái bộ dạng lờ đờ ải này của ngươi xem. Ta nói lần cuối cùng, con dám lười biếng quậy phá như vậy nữa, ta trực tiếp xử đẹp ngươi luôn. Doãn ca đừng mà, chúng ta là anh em vào sinh ra mất, anh không thể đối xử với em như vậy được. Ta có thể. Doãn ca, có người ngoài ở đây mà, giữ thể diện cho anh chút đi. Cô mau xin giúp cho bác gia một câu đi. Trúc tiên sinh, không đến mức đó đâu. Bác gia chỉ là nhất thời ham chơi thôi, lần sau sẽ không thế nữa. Nó không phải là một con chim bình thường. Bác gia đương nhiên không phải là loại chim thường rồi. Một khi trạng thái của nó không ổn định, lúc then chốt không chỉ làm hỏng việc, mà có khả năng tôi sẽ phải nằm lại nơi rừng sâu. Khi đó tính mạng của tất cả mọi người đều không giữ được. Vậy nên cô vẫn muốn xin cho nó sao? Doãn ca, lần cuối cùng thôi. Lần này vào rừng nếu em dám làm hỏng việc dù chỉ một chút, không cần anh ra tay, em tự đâm đầu vào vách núi mà chết. Doãn ca, giờ anh mà động binh khí, vết thương của em không lành được đâu. Lúc đó muốn ra sức cũng không được, thật sự không dám nữa rồi. Lần sau còn dám nữa không? Tuyệt đối không dám nữa, không bao giờ dám nữa. Trung Quốc kiểm soát rất nghiêm ngặt, binh khí hạng nặng không thể vận chuyển. Lô trang bị này chỉ có thể hội quân cùng chúng ta ở đây. Trúc tiên sinh, tôi biết anh có thân thủ phi phàm, nhưng những trang bị hiện đại này chắc anh cũng chưa tiếp xúc nhiều nhỉ? Thế nào Trúc tiên sinh, lô trang bị hàng đầu này anh có hài lòng không? Sai rồi, đợi tôi một lát. Hôm nay vào rừng vẫn phải nhờ đến một cánh tay của Truy gia. Đệ tử Trúc Ảnh thỉnh nguyện, bày đặt thần thần quỷ quỷ, mê mông.
Truy ra, đây là danh sách vào rừng. Phù hộ 19 người vào rừng. Khi 19 người ra khỏi rừng, 19 người không thừa một ai, không thiếu một ai, mọi việc mới dừng lại. Đệ tử sau này sẽ báo đáp. Truy ra là thứ gì tốt nhất? Đây là cái gì? Nhìn hình dáng thì là cung phản khúc nhỉ? Cậu ngốc à? Có thấy cái cung phản khúc nào to thế này bao giờ chưa? Dài hơn 2 mét, thân cung còn to hơn cả bắp đùi. Cái này mà là sức người kéo được sao? Nhưng nếu người kéo cung là anh ấy thì sao? Không liên quan đến sức lực. Thân cung này hai tay ông không xuể, căn bản là không có cách nào phát lực được. Anh ấy đặc biệt thỉnh ra chắc chắn là có tác dụng. Đúng vậy, đây là cung phản khúc gia truyền của nhà họ Trúc. Trong giới tôn kính gọi là truy ra. Tính tình nó không tốt đâu, các người bớt bàn tán đi. Xuất phát. Đợi một chút giáo sư Quách. Mệt rồi, trước khi đi đã đặc biệt rèn luyện rồi, nhưng vẫn không theo kịp được thanh niên các anh. Xin lỗi, tôi muốn nghỉ ngơi một lát. Trúc tiên sinh, chúng ta nghỉ ngơi tại chỗ một lát được không? Ở đây không được. Tại sao? Anh là chuyên gia thì tự nhìn đi. Thầy ơi, đây là nơi cư trú của hồ Sabizin. Dưới gốc cây phát hiện có dấu chân, ít nhất là 2 con ơi, chẳng phải chỉ là hồ thôi sao? Chúng ta đông người thế này, nó mà tới cũng chỉ nộp mạng thôi. Đi tiếp, đi thêm một đoạn nữa, tôi còn có thể làm thêm nghề tay trái. Được. Nhìn vết răng, cá thể này răng vẫn chưa phát triển hoàn thiện, vẫn chưa hoàn toàn trưởng thành. Dù chưa trưởng thành thì thể hình cũng đủ hung hãn rồi. Ở đây vốn dĩ nó là vô địch, ai có thể hạ sát được nó chứ? Đa ngôn vô ích. Có thương nhân ý, nhân hữu liệt hổ tâm. Nơi này không nên nán lại lâu, rời khỏi đây ngay. Mọi người đừng cử động, gần đây có một thứ rất lớn. Lý Tử Mộc, đây chính là mục tiêu tôi chọn cho anh. Anh Khánh, thứ lớn đó ở đâu? Sao tôi không thấy nhỉ? Là tiếng hổ gầm, lập tức lên núi, từ trên cao quan sát. Thầy ơi, sức khỏe của thầy không chịu nổi đâu. Ta không sao, đã hồi phục rồi, người già mà thể lực tốt thật đấy. Trời ạ, thứ này cao gần 4 mét rồi. Cá thể gấu nâu được siêu lớn. Sau khi trưởng thành, nó không có thiên địch trong tự nhiên. Cuộc đối đầu giữa gấu nâu siêu lớn và hồ Sabizin cực kỳ hiếm thấy. Lần này cuối cùng cũng lưu lại được tư liệu quay thực tế. Nó phát hiện ra chúng ta sao? Chắc vậy, con người còn đáng sợ hơn mãnh thú. Tiếp tục lên đường, vạch lộ trình đi từ phía này lên. Thứ lớn mà anh nói chính là con gấu nâu này sao? Nó đã chạy rồi, không cần thiết phải đi đường vòng. Lộ trình cũ thì lúc trời tối vừa vặn tới đích. Đi đường vòng chỉ có thể dựng chạy ngoài trời, rủi ro cao hơn. Con gấu này cũng coi là thứ lớn rồi. Gấu nâu cao 4 mét mà còn chưa tính là lớn sao? Ý anh là sao? Phía bên kia có thứ lớn hơn ơi? Không thể nào. Mọi Hưng An lĩnh, sinh vật trên cạn lớn nhất chính là gấu nâu siêu lớn. Sẽ không trùng hợp thế chứ? Không phải nó. Nếu là nó thì ngược lại còn rảnh nợ. Thanh Nhi, khởi động phơ lạc cắm chính xác hướng tây bắc. Rõ. Trúc tiên sinh, cho một lời giải thích đi. Tin hay không tùy các người. Tôi đi hướng đông. Muốn theo thì theo, không theo thì tùy. Chú ý thái độ của anh đi. Tôi nhịn anh lâu rồi. Tôi là đội trưởng hành động. Lộ trình do tôi quyết định. Anh phải phục tùng sắp xếp của đội ngũ. Đừng để đầu óc mụ mị. Anh nói cái gì? Vừa nãy cách 400 mét có một con hổ. Người của các anh đã suýt chút nữa mất kiểm soát. Thật sự gặp phải vật lạ chưa biết. Các anh có dư vững được hỏa lực không? Nhóc con, ta thừa nhận người có chút bản lĩnh. Lúc trước không có binh khí, người ngông cuồng thì thôi đi. Bây giờ trong tay bọn ta có đồ chơi rồi. Bớt nổ đi. Còn nói bọn ta không quản nổi. Bây giờ ta nói cho người biết luôn. Nếu ta không quản nổi, thì người đầu tiên là người đấy. Người có giỏi võ đến mấy thì cũng đỡ được đạn không? Vương Dũng, bỏ binh khí xuống. Không được dùng đồ chơi chĩa vào người mình. Đội phó, cậu đừng quản. Cậu ta không biết nhìn đại cục, thật khó chịu. Tôi không có chiều chuộng hắn. Vương Dũng, cậu điên rồi à? 3,4 là súng của Lâm tổng mà. Nữ đội trưởng là súng cướp cò. Thật sự là ngoài ý muốn. Tôi biết là súng cướp cò, nhưng vì nó lại nhắm vào người này. Tên ngốc này, Trúc tiên sinh, là do tôi quản giáo không nghiêm. Ngài đại nhân đại lượng, đừng chấp nhặt với cậu ta. Cậu nợ tôi một mạng. Tôi ghi nhớ rồi, quản cho tốt người của anh và binh khí của anh đi. Anh nói như thể Lâm tổng nghe lời anh vậy. Đồ đức chế tạo cũng chẳng đáng tin lắm, vẫn có thể cướp cò. Trúc tiên sinh, truy ra, chọn lấy một vị đi. Chúng tôi không ăn cái này. Không ăn cơm sao mà được. Sẽ đòi đấy, Tiểu Bát nói không sai đâu. Thứ này không đủ dinh dưỡng. Đây là khẩu phần quân dụng, mỗi phần hơn 1000 calo, nhiệt lượng đủ rồi. Sao lại có thể không đủ dinh dưỡng? Tôi đi tìm chút đồ ăn, rừng sâu núi thẳm thế này. Trời tối rồi đi đâu tìm thức ăn, cứ để anh ta đi. Chút chuyện này không làm khó được Trúc tiên sinh đâu. Kiếm cớ thôi. Cái này thơm quá đi mất, thịt hoáng chính hiệu. Con hoáng này chắc phải nặng hơn 30 kg, đủ cho tất cả chúng ta ăn rồi. Sớm biết đi đường vòng mà được ăn ngon thế này. Vương Dũng cũng không cần ăn một trận đòn rồi. Im miệng đi đội phó, đó là tự Trúc lấy. Dám dùng đồ chơi với Trúc tiên sinh, anh ta còn sống được là may lắm rồi. Trúc tiên sinh, ban ngày là do tôi không hiểu chuyện. Sau này tôi tuyệt đối nghe lời ngài. Không ngờ Trúc tiên sinh lợi hại như vậy, còn biết nướng thịt nữa. Tay nghề tuyệt đỉnh luôn. Truy ra thấy cậu thuận mắt, miếng thịt này cho cậu đấy ấy. Vậy tôi có phần không? Truy ra không có giao tình với cậu. Cậu dẫn 3 người đi trước mở đường. Được, mấy sợi xích này xem ra còn khá chắc chắn. Mấy tấm ván cầu này mục nát hết rồi, giữ lại ngược lại còn dễ bước hụt mà xảy ra chuyện. Tần giáo sư, tôi dẫn vài người lần theo xích sắt qua sông trước. Sau khi kiểm tra bờ bên kia an toàn sẽ lắp dây cáp treo. Để Bạch tiến sĩ và Cố Thanh Phong đi cáp treo là an toàn nhất. Đúng vậy, Tần giáo sư, cáp treo sử dụng 3 lớp dây an toàn chịu lực cộng với móc thép, chuyên dụng hàng không để trượt trên không, độ ổn định cực cao. Vậy phiền Lý đội trưởng và Thanh đội trưởng nhọc lòng rồi. Trúc tiên sinh, anh có chuyện gì sao? Không đúng, có mùi tanh gì cơ? Chẳng lẽ là mùi dì xét của xích sắt lâu ngày bị ẩm sao? Lý đội trưởng, anh dẫn người vào núi chặt thân cây vân sam vỏ đỏ. Đường kính càng lớn càng tốt. Tất cả những người còn lại lùi sau 20 mét, tránh xa bờ sông. Chỉnh đốn tại chỗ ư? Hả? Nhìn tôi làm gì? Chỉ thị của Trúc tiên sinh, cứ trực tiếp thi hành đi. Lý đội, tối qua lương khô không đủ, thể lực chưa hồi phục, chặt cây tốn sức lắm. Làm xong việc tối nay có được ăn ngon không? Cút vào trong đó làm việc cho tôi. Trúc tiên sinh, mạo muội xin hỏi tại sao phải tạm thời đốn gỗ? Kinh nghiệm ứng biến ngoài trời rất quan trọng đối với đội của chúng tôi. Để đề phòng vạn nhất, dưới nước có giấu thứ gì đó.
Trúc tiên sinh, số thân cây này đủ dùng chưa? Cũng tạm. Lót vào giữa các sợi xích sắt làm điểm tựa bước chân. Trực tiếp lắp các treo là nhanh nhất. Lót thân cây quá tốn thời gian. Khoảng cách giữa các xích sắt quá lớn, các treo hay đi tay không trên xích sắt đều không có không gian né tránh. La Hỏa bà tử, không sai đâu. Một khi đột nhiên có nguy hiểm, sẽ không cách nào bảo vệ được tất cả mọi người cùng lúc. Ngoài ra, các người không thấy có điểm bất thường sao? Nơi này từ xưa đã là con đường trọng yếu giữa núi rừng, không thể nào để mặc cây cầu này bị hoang phế như vậy. Không phải cầu hỏng không ai đi, mà là không ai dám đi nên cầu mới hỏng. Thành viên phối hợp lót cầu, Tiểu Bạch lấy thước cuộn đo khoảng cách các sợi xích. Cẩn thận. Là cá, thân hình dài thế kia, tốc độ bơi cực nhanh. Bận rộn cả buổi sáng chặt cây to chỉ để đề phòng. Một con cá thôi sao? Nó mà lao tới thật thì tôi có thể sự đẹp nó ngay. Bữa tối vừa vặn có thêm món. Tất cả mọi người lùi lại thêm 10 mét nữa. Vua cá nước ngọt chính là cá hoàng dã sinh, mùi tanh trên mặt cầu chính là do nó để lại. Nó không có ý định chủ động tấn công người. Giống cá bản địa ở lưu vực nước lạnh, cá thể lớn nhất có thể đạt tới 3 tấn. Đàn cá đang nhảy lên là cá hồi đại mã cá, đang bơi ngược dòng đẻ trứng là con mồi chính của cá hoàng. Bốn phía lòng sông hẹp lại khiến dòng chảy chậm đi. Đàn cá buộc phải nhảy lên để tránh nguy hiểm. Điểm đáng ngờ không nằm ở việc cá hoàng săn mồi. Cá hoàng dã sinh cá thể lớn vẫn chưa tuyệt chủng. Dân làng địa phương bao đời này vẫn đánh cá, hoàn toàn có năng lực xua đuổi chúng. Tại sao lại để mặc nó trú ngụ thường xuyên ở đây? Trúc tiên sinh, vừa rồi tại sao không ra tay? Coi như là trừ khử một mối họa tiềm tàng. Nó chỉ tuân theo bản năng săn mồi, không xâm phạm con người, không cần thiết phải ra tay. Doãn ca chỉ cần tiện tay là giải quyết xong. Súng nước chỉ cần dùng một phần sức, 10 giây cũng đủ để tiêu diệt nó rồi. Có thể thu 5 triệu đô phí dịch vụ, giảm giá 50% cho họ. Bát ra, kinh phí của hội nghiên cứu không đủ, không gánh nổi đâu, keo kiệt. Bác gia, ngài có chuyện gì sao? Vừa nãy nghe câu bàn về học thuyết loài cá cũng khá đấy. Cô là nhà sinh vật học à? Có thể gọi như vậy. Các người vào núi truy tìm sinh vật kỳ dị mục đích là để nghiên cứu. Đúng vậy, xem thực thể sinh học đó có đột phá được kỷ lục sinh học hiện có không? Đặc điểm cơ thể của ta cũng rất đặc biệt. Doãn ca nói ta thuộc dòng dõi Phượng Hoàng. Các người chi ra 350 triệu đô đi, ta sẽ phối hợp cho các người quan sát nghiên cứu tùy ý. Bác gia thân phận đặc biệt, chúng tôi không tiện mạo phạm. Bác gia hà tất phải tự ứng cử mình chứ? Chưa đến lượt câu nói đâu, đừng quản ta. Tần vi của ngài rất gần với con người, nhưng đặc điểm giống người không có giá trị khách quan. Em là sự bất thường của ngài bắt nguồn từ Trúc gia, mà tôi thì không thể tìm hiểu sâu hơn. Tiểu Bạch im miệng, bác gia đã có chủ, chúng ta không thể vượt quá giới hạn. Hai tên mọt sách này thật không biết nhìn hàng. Tôi bảo cậu đi nghe ngóng mà. Ta chỉ đơn thuần muốn tự định giá bản thân thôi. Họ không hiểu được giá trị của ngươi đâu. Đây chính là ngôi làng bị sinh vật kỳ dị tấn công. Đông thôn bị hủy diệt hoàn toàn. Dân làng Tây thôn lại sinh hoạt bình thường, hoàn toàn không hợp logic. Sự xuất phản thường tất hữu yêu. Đoàn lớn hạ trại tại chỗ trên đỉnh núi. Thanh y hộ tống hai nhà khoa học, cộng thêm Trúc tiên sinh, Cố Thanh Phong, 6 người xuống núi khảo sát hiện trường, tránh việc đoàn người quá đông, làm kinh động đến dân làng ở. Trúc tiên sinh, anh thấy không phải sao? Có kẹo mút không? Không sao ơi, hơn 180 dân làng bỗng nhiên biến mất không dấu vết. Hiện trường không có bất kỳ dấu vết vật lộn hay săn đuổi nào. Xác suất cao là bị sinh vật khổng lồ nuốt chửng trong một lần, tự nhiên sẽ không để lại vết thương. Hàng trăm người không thể nào đứng yên tại chỗ, chờ đợi bị ăn thịt được. Tất cả cùng tập thể tháo chạy mới là hợp lý. Tình báo nói vật này là một con rắn khổng lồ, không phải loại rắn thông thường. Địa hình rộng lớn như vậy, nó không biết bay, cũng không biết động thổ, làm sao có thể bỗng nhiên đến rồi bỗng nhiên đi? Tôi thấy lộ trình di chuyển của nó chính là con sông này. Không thể nào, chiều rộng mặt sông không đủ để chứa một sinh vật khổng lồ. Kích thước lòng sông vừa vặn chứa được cơ thể nó. Nó đi từ dưới nước lên,